Tại đồng bằng sông Cửu Long, vựa lúa lớn nhất cả nước, đề án phát triển 1 triệu hecta lúa chất lượng cao, phát thải thấp gắn với tăng trưởng xanh đã được Chính phủ, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam chỉ đạo các ban ngành từ trung ương tới địa phương thực hiện vô cùng quyết liệt. Hướng tới hình thành vùng chuyên canh lúa áp dụng các tiêu chuẩn bền vững, thích ứng với biến đổi khí hậu, giảm phát thải khí nhà kính. Việc người nông dân được hỗ trợ thực hiện chuyển đổi số trong nông nghiệp, ứng dụng các phần mềm quản lý, theo dõi để sản xuất lúa đang được đặc biệt quan tâm. Một trong số đó là ứng dụng công cụ Farmer đang được tập huấn, triển khai cho các cán bộ kỹ thuật Trung tâm Khuyến nông quốc gia và cơ sở cũng như bà con nông dân, hợp tác xã, doanh nghiệp tại 12 tỉnh thành tham gia đề án. Trong các lĩnh vực có phát thải khí nhà kính, thì ngành năng lượng chiếm tỷ lệ phát thải cao nhất, trên 50%. Ngành nông nghiệp chiếm xấp xỉ 30%, ngành công nghiệp và tiêu thụ sản phẩm khoảng 11%, chất thải chiếm trên 6,7%. Trong ngành nông nghiệp, phát thải khí nhà kính tập trung chủ yếu trong 3 nhóm chính, chăn nuôi chiếm 19%, quản lý đất và sử dụng phân bón phát thải chiếm khoảng 13%, và đặc biệt là trồng lúa chiếm trên 50% lượng phát thải. Có 5 nguyên nhân chính làm tăng phát thải khí nhà kính khi trồng lúa bao gồm thâm canh nông nghiệp không bền vững, tỷ lệ sử dụng phân bón cao, mức độ sử dụng nước cao cho tưới tiêu, quản lý không đúng cách phụ phẩm lúa như rơm rạ và trấu, sử dụng năng lượng kém hiệu quả trong nông nghiệp. Tại COP26, trong 150 nước tham gia, Việt Nam là thành viên tích cực nhất khi cam kết đưa mức phát thải ròng về không vào năm 2050. Và đề án 1 triệu hecta lúa chất lượng cao chính là bước ngoặt giải quyết vấn đề giảm phát thải khí nhà kính tại Việt Nam. Chương trình của Sóc Trăng thì kế hoạch của Sóc Trăng là năm 2024 đến năm 2025 là 22.330 hecta của trong cái dự án 1 triệu lúa hecta. Rồi kế hoạch đến năm 2030 là 72.000 hecta. Hiện nay thì Sóc Trăng sẽ triển khai được một số cái mô hình mà thời gian qua thì rất tốt. Thứ nhất là mô hình thí điểm 50 hecta của 1 triệu lúa hecta đầu tiên của năm 2024 thì vừa qua thì đem lại kết quả rất là tốt. Năm ngoái, tại Hội nghị toàn cầu hệ thống lương thực, thực phẩm bền vững lần thứ 4, Việt Nam cũng đặt mục tiêu trở thành quốc gia sản xuất và cung cấp thực phẩm minh bạch, trách nhiệm, bền vững, đáp ứng yêu cầu an ninh lương thực quốc gia và đóng góp vào an ninh lương thực thế giới. Chiến lược phát triển nông nghiệp của Việt Nam đang hướng tới chuyển đổi sang nông nghiệp bền vững, áp dụng biện pháp canh tác theo hướng sinh thái, phù hợp với kinh tế tuần hoàn, thích ứng và giảm thiểu biến đổi khí hậu, sử dụng tài nguyên hiệu quả và bảo vệ môi trường. Tại Đồng Tháp, việc quản lý dịch hại bằng cách trồng hoa dẫn dụ thiên địch về sinh sống là biện pháp canh tác bảo vệ môi trường đang được bà con nông dân nơi đây hưởng ứng cao. Bây giờ thì ta xịt có 2 cử chỗ lẹt sạt là tới 60 mấy ngày nó chỗ lẹt sạt ta xịt cử dưỡng không nha, rồi cử thứ 2 chỗ đều lên ta xịt cái rồi ta bỏ luôn, ta ăn luôn đó. Cũng như là lúa an toàn luôn rồi. Mình đi thăm lúa thì mình nhìn hai bên mỹ quan cảnh bông hoa thì bà con ta công nhận thấy nó đẹp, mới thu hút được bà con nữa. Việc áp dụng phương pháp ngập khô xen kẽ để vừa trồng lúa vừa nuôi tôm giúp nông dân giảm thiểu việc sử dụng phân bón và thuốc hóa học trong đồng ruộng. Trong đó, cây lúa tạo môi trường cung cấp nguồn thức ăn cho tôm, còn chất thải từ con tôm sẽ giúp cung cấp chất dinh dưỡng cho cây lúa, một vòng tuần hoàn hai bên đều có lợi. Thì cái mô hình mà nuôi tôm với trồng lúa thì thật sự ra nó rất là có hiệu quả. Như về môi trường thì con tôm mình nuôi chỉ là quảng canh thôi, là dùng cái gạ của cái lúa cái năm trước để mình tạo điều kiện sinh mồi cho cái nuôi tôm. Do vậy mình không có dùng cái kháng sinh hoặc là cái đối với cái ảnh hưởng về con tôm, cho nên nó hạn chế rất là về cái phát thải ra môi trường. Còn tại thành phố Cần Thơ, hợp tác xã Toàn Phát ở thị trấn Cờ Đỏ đang áp dụng vệ sinh đồng ruộng sau thu hoạch lúa bằng việc áp dụng máy cuộn rơm, vừa có thêm thu nhập, vừa giúp giảm phát thải khí nhà kính, hướng tới nền kinh tế nông nghiệp tuần hoàn. Lúa an toàn thì rơm bắt buộc phải cuộn, nó mới làm lúa an toàn được, chứ còn đốt đồng thì làm không được. Mà làm cái phân hữu cơ, vì thế cho nên là chúng tôi sẽ làm cái chương trình này cho nông dân, là khuyến cáo cho nông dân là mình đốt rơm thì nó có hại gì và đồng thời cuộn rơm nó có lợi gì,
Nói chung là trong cái xã thành viên hợp tác xã mà tôi liên kết á, là 100 mấy chục hộ dân đó, thì cái năm nay á, tôi đạt nghĩa là hơn 2/3 rồi. Để giảm phát thải khí nhà kính thì chuyển đổi số trong nông nghiệp đóng vai trò đặc biệt quan trọng. Ngành nông nghiệp được xem là một trong 8 lĩnh vực được ưu tiên trong chương trình chuyển đổi số quốc gia đến năm 2025, định hướng đến năm 2030. Việc áp dụng Big Data vào các sản phẩm công nghệ như phần mềm phân tích dữ liệu môi trường, phân loại cây, theo dõi quá trình cây phát triển. Mấy năm qua, ngành nông nghiệp và một số địa phương đã quan tâm, chủ động ứng dụng các giải pháp số trong sản xuất nông nghiệp và quản trị nông thôn. Đối với chuyển đổi số trong ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn, nó giúp cho nông dân tương tác tốt với các cái cơ quan chức năng và đặc biệt là giúp cho cái sản xuất thích ứng với biến đổi khí hậu. Đối với các hoạt động của nông dân, làm thế nào để dữ liệu hóa ngay từ cái hoạt động sản xuất của người nông dân, làm cái cơ sở dữ liệu mà chúng tôi cho rằng đây là một cơ sở dữ liệu hết sức là quan trọng để làm sao giúp cho những người hoạch định chính sách, đối với giúp cho các cái cơ quan của Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn tương tác tốt với các cái hoạt động của nông dân. Vào tháng 11 vừa qua, Trung tâm Khuyến nông quốc gia đã tổ chức tập huấn tại thành phố Cần Thơ cho hơn 30 cán bộ khuyến nông cấp vùng đến từ 12 tỉnh đồng bằng sông Cửu Long tham gia đề án 1 triệu hectare lúa chất lượng cao, bao gồm Cần Thơ, Tiền Giang, Vĩnh Long, Trà Vinh, Sóc Trăng, Kiên Giang, Long An, An Giang, Hậu Giang, Bạc Liêu, Cà Mau. Mục tiêu đào tạo giảng viên cho các tỉnh thực hành công cụ Farmer. Sau lớp tập huấn cấp vùng, Trung tâm Khuyến nông quốc gia tiếp tục tổ chức 24 lớp tập huấn cho từng địa phương. Mỗi tỉnh có 2 lớp gồm một lớp TOT với thành phần tham gia là cán bộ khuyến nông cấp tỉnh và một lớp là TOS. Đối tượng là các cán bộ khuyến nông cấp xã, lãnh đạo, thành viên hợp tác xã, thành viên tổ khuyến nông cộng đồng mở rộng và nông dân các xã tham gia đề án 1 triệu hectare lúa. Phần mềm Farmer này nó có thể thay thế được cái nhật ký của người nông dân. Thì đa số người nông dân người ta ghi nhật ký bằng sổ sách, nhưng mà sau này thì nếu mà người nông dân mà được cấp tài khoản thì họ ghi cái nhật ký, khai báo nhật ký lại thì nó là trên cái phần mềm này thì rất là dễ dàng để mà chi sức cũng như tính cái phát thải khí nhà kính cho người nông dân rất là dễ dàng. Một cái nữa đó là cái phần mềm này thì nó tương đối dễ. Khi mà có điện thoại mà iPhone hoặc điện thoại thông minh thì chỉ cần có tài khoản đăng nhập vô thì mình đứng ở đâu mình cũng có thể nhập liệu cái số liệu của mình trên cánh đồng của mình một cách rất là dễ dàng và đơn giản, những câu hỏi nó rất đơn giản. Công cụ cập nhật thông tin sản xuất đồng ruộng Farmer là ứng dụng được Viện Nghiên cứu Lúa Quốc tế IRI tài trợ cho Việt Nam. Thông qua Trung tâm Khuyến nông quốc gia, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức chuyển giao cho bà con. Đây là công cụ ứng dụng thu thập dữ liệu đồng ruộng, đánh giá hiệu quả quản lý đồng ruộng và tính toán phát thải khí nhà kính. Công cụ Farmer được thiết kế hướng tới đa dạng người tiêu dùng, từ cán bộ quản lý nông nghiệp, cán bộ kỹ thuật, hợp tác xã, nông dân và doanh nghiệp. Với chức năng ghi chép và theo dõi thông tin hoạt động canh tác lúa theo vụ cho từng thửa ruộng, tích hợp vào hệ thống theo dõi và báo cáo sản xuất lúa RIMO, tính toán phát thải khí nhà kính, theo dõi tiến độ cải thiện thực hiện canh tác lúa hướng tới sản xuất bền vững và phát thải thấp, tạo điều kiện trao đổi kiến thức giữa nông dân với nông dân, giữa nông dân với cán bộ khuyến nông. Cái phần mềm của Farmer của Viện Quốc tế Lúa IRI đã là một cái giải pháp để giúp cho kết nối giữa cái hoạt động của khuyến nông với người trực tiếp sản xuất. Thay vì những cái ghi chép thông thường thì cái phần mềm này đã làm cái hoạt động là tương tác tốt và đồng hành cùng với người nông dân, đặc biệt là trong cái việc thực hiện cái quy trình sản xuất lúa chất lượng cao, giảm phát thải đối với chương trình 1 triệu hectare mà Bộ Nông nghiệp đang triển khai rất là mạnh mẽ của 12 tỉnh đồng bằng sông Cửu Long. Có thể thấy, ứng dụng chuyển đổi số trong nông nghiệp mà ở đây là áp dụng công nghệ Farmer vào ghi chép, thu thập thông tin để tính toán lượng phát thải khí nhà kính, qua đó giúp người dùng hiểu và nắm rõ được quy trình sản xuất, tăng giảm ra sao để thích ứng và giảm thiểu biến đổi khí hậu là giải pháp vô cùng cần thiết đối với bà con trồng lúa tại đồng bằng sông Cửu Long. Điều này giúp ngành nông nghiệp Việt Nam đảm bảo được định hướng phát triển bền vững, sinh thái, giúp người nông dân nâng cao nhận thức, trình độ, canh tác an toàn, tiết kiệm và hiệu quả kinh tế ổn định hơn.